Thương Vũ Kiếp, tập 3, sấm vang chớp giật, kiên quyết hạ phàm trần. Vũ trụ như bánh xe xoay vần, thời gian trôi qua nhanh như nước chảy. Chỉ chớp mắt đó mà đã trải qua biết bao bể dâu. Nơi pháp giới thanh thang chỉ vừa mới trôi qua một ngày ngắn ngủi. Thế nhưng, tại tầng thiên thể thứ pháp giới ở bên dưới, thời gian đã cuồn cuộn trôi qua hơn nghìn vạn năm. Từ trên cao tầng nhìn xuống, chúng thần ở pháp giới đều thấy rõ ràng một cảnh tượng uy nghiêm. Thánh Pháp Luân Pháp Vương với thân ảnh mang hào quang vàng kim rực rỡ, cùng 9.998 đóa thánh liên hoa, này đã chuyển sinh xuống thế giới bên dưới, tiến nhập vào tầng thứ vi pháp giới. Thánh Vương vĩ đại giờ đây đã chuyển sinh thành chủ thần của vi pháp giới, còn chư vị thánh liên cũng hóa thành các vị Phật, đạo, thần mang muôn vàn hình dạng khác nhau, sống một đời vô ưu vô lo nơi tầng trời mới. Nhìn thấy cảnh tượng ấy, Huyền Thanh cảm khái vô cùng. Chàng tĩnh tọa trên pháp tọa cao cao tại thượng, trong thế giới mang sắc xanh lam huy hoàng của mình. Thân ảnh thanh thoát trong y bào trắng bạch, thoáng nhuốm chút ánh hồng huyết thiêng liêng. Tâm tư Huyền Thanh lúc này đều đặt trọn vào Đại Liên Hoa Chỉ nơi pháp luân thế giới. Nơi đó, đóa pháp liên cuối cùng của chàng vẫn cứ nửa khép nửa nở, thoát ẩn thoát hiện trong ánh hào quang rực rỡ. Bánh xe chính pháp chi luân trang nghiêm, với những vòng thái cực và chữ vạn, vẫn đang chậm rãi xoay chuyển trên bầu trời bao la. Đóa pháp liên vẫn y nguyên như lúc Thánh Vương vừa cất bước. Thế nhưng, chính pháp chi luân uy nghiêm chuyển động trên không trung kia, thực chất đã không còn là pháp luân nguyên thủy trước lúc Thánh Vương ly khai nữa. Ngay sau khi Thánh Vương rời đi, 1/5 các vị đại thần pháp giới, những vị thần được bao bọc trong ánh hào quang hồng viết, đã cử hành đại hội thương thảo. Họ là những vị thần kiêu ngạo, tồn tại từ những niên đại vô cùng xa xưa. Trong sự kiêu ngạo của mình, họ cho rằng bản thân có thể nhìn thấu đáo hơn cả Thánh Vương và quyết định ăn bài những thứ được cho là tốt hơn cho ngài. Kết quả của cuộc hội họp ấy chính là chính pháp chi luân đã bị sửa đổi. Họ lấy tiêu chuẩn của mình làm hạch tâm, thêm thắt rất nhiều điều, trong đó bao gồm cả những pháp nạn nặng nề. Bản thân Huyền Thanh mang trên mình sứ mệnh, đành phải bước vào hàng ngũ của các vị đại thần hồng huyết ấy. Giữa lúc dòng suy tưởng đang tuôn chảy, thế giới Huyền Thanh bỗng chấn động từng hồi. Một mùi hương kỳ lạ, ngào ngạt lan tỏa khắp không gian. Mưa hoa mạn đà la răng xuống dợp trời. Từ liên hoa chỉ, các tia sáng chói lóa phóng thẳng lên thiên không. Đóa pháp liên cuối cùng đã hoàn toàn khai nở. Cùng lúc ấy, thanh âm khóc thương thống khổ vang thấu khắp thế giới xanh lam trang nghiêm. Hết thảy chúng sinh đều biết rằng, thánh chủ của họ sắp sửa phải rời đi. Huyền Thanh cùng chúng sinh đứng dưới hào quang xanh lam, bước đến bên bờ liên hoa chỉ. Nhưng ngay khoảnh khắc chàng vừa định bước vào đóa pháp liên, sấm vang chớp giật, 4 tia sáng từ phía sau xé toạc không gian, lao thẳng tới. Pháp quang từ đóa sen lập tức vọt lên cản lại. Ánh sáng tan đi, hiện ra 4 tiểu đồng té ngã trên mặt đất, mang trên mình 4 sắc màu: đỏ lửa, vàng đất, trắng mây và đen huyền. Huyền Thanh dừng bước, xoay người mỉm cười. Đó chính là Xích Diễm, Huyền Hoàng, Bạch Vân và Ám Dạ, 4 đồng tử mang năng lượng cự đại vừa mới giáng sinh tại thế giới của chàng vào đúng ngày hôm qua. 4 trẻ vừa ra đời đã năng nặc đòi chuyển sinh xuống hạ giới. Với ánh mắt hiền từ, Huyền Thanh vươn bàn tay to lớn như đóa liên hoa màu xanh lam, nhẹ nhàng nâng 4 đồng tử lên. Nhìn thấy ánh mắt từ bi của chàng, bọn trẻ oa khóc, khẩn khoản cầu xin được cùng Thánh Chủ xuống nhân gian đắc pháp, cứu độ chúng sinh. Nhìn những sinh mệnh nhỏ bé sáng lấp lánh trong tay, Huyền Thanh trầm mặc. Một quyết định lớn lao hình thành trong tâm trí vị thần. Chàng cất giọng ôn tồn nhưng trĩu nặng xót xa, nói rằng, các con giáng sinh trễ mất rồi. Thông đạo duy nhất để chuyển sinh hạ giới là Liên Hoa Chỉ, nay đã bị các vị đại thần hồng huyết phong ấn, trở thành cấm địa của pháp giới. Không một ai được phép tự ý đi xuống nữa. 4 đồng tử mếu máo, nước mắt lưng tròng, Huyền Thanh vội vã dỗ dành, những lời nói tiếp theo lại mở ra một sự thật cay nghiệt khôn cùng. Chẳng đói, chỉ còn một con đường duy nhất để xuyên qua phong ấn, đó là phải chấp thuận phối hợp với thiên tượng của chúng thần, nhận khế ước họa loạn ma luyện các khánh liền. Nói cách khác, muốn xuống hạ giới, các con chỉ có thể chuyển sinh thành ma. Lời vừa dứt, một trận tranh luận kịch liệt diễn ra. Cuối cùng, hai ngả đường rẽ lối. Đồng tử y phục đỏ Xích Diễm và đồng tử y phục đen Ám Dạ quỳ xuống hợp thập, nguyện nhận lãnh khế ước thành ma để được đắc đại pháp. Từ chính pháp chi luân, hai đạo sáng đỏ và đen bay ra, hóa thành khế ước, nhập thẳng vào tâm thức của hai đứa trẻ. Trái lại, đồng tử áo vàng Huyền Hoàng và đồng tử áo trắng Bạch Vân ôm chầm lấy nhau khóc lóc vô cùng thê lương. Hai đứa trẻ dập đầu khóc nghẹn, nhất quyết không chịu nhận khế ước làm ma, thà lỡ mất cơ duyên chứ tuyệt đối không làm ác phỉ báng, lại ân đức nặng như Thái Sơn của Thánh Vương. Dù Xích Diễm và Ám Dạ quỳ xuống rơi lệ cầu xin thay, Huyền Thanh đành lắc đầu, quy tắc không thể làm trái. Hai đứa trẻ Huyền Hoàng và Bạch Vân nhìn nhau, ánh mắt ngấn lệ bỗng lóe lên sự quyết tuyệt, nở một nụ cười lạnh lẽo thê lương. Chúng đồng thanh hô lớn: Pháp không thể đắc, tấm thân này còn xá gì? Lập tức,
hai đứa trẻ hóa thành hai đạo ánh sáng vàng và trắng, mang theo ý chí thịt nát xương tan, hình thần tiêu tán, lao thẳng vào đóa pháp liên cuối cùng. Ánh sáng xanh bỗng lóe lên rực rỡ, bàn tay vĩ đại của Huyền Thanh đã kịp thời bao bọc lấy Huyền Hoàng và Bạch Vân. Chàng không khỏi kinh ngạc, cất lời tán thán vang vọng như sấm truyền. Chàng nói, thật kỳ lạ, các con thế mà lại có ý chí kiên quyết như vậy, thật có thể buông bỏ sinh tử. Sự tại nhân vi, mệnh bất tại thiên. Nếu các con đã có ý chí to lớn kiên quyết như vậy, ta sao có thể không giúp các con một tay? Từ trong lời tán thán uy nghiêm ấy, đóa liên hoa cuối cùng bỗng phát ra ánh sáng rực rỡ soi sáng toàn bộ hoàn vũ. 4 vầng sáng, đỏ, vàng, trắng đen giao thoa ngang dọc thiên không, pháp giới rung chuyển. Đóa pháp liên từ một đóa duy nhất, kỳ diệu thay, phân tách thành 5 đóa liên hoa thần thánh. Ở giữa là đại bảo liên hoa trong suốt như kìm cường, 4 hướng bao quanh là 4 đóa tiểu liên hoa lộng lẫy huy hoàng, sáng trong như nhật nguyệt. Huyền Thanh tức tốc dẫn 4 tiểu đồng tử bước vào chuyển sinh, nhưng ngay chính thời khắc ấy, biến cố ập đến. Những đám mây màu huyết từ 4 phương vần vũ hội tụ, sấm chớp rền vang xé toạc màng nhĩ. Một tấm lưới huyết sắc khổng lồ mang theo uy áp kinh hồn từ không trung chụp thẳng xuống, bọc kín toàn bộ liên hoa trì. Bầu trời tràn ngập huyết quang, các đại thần hồng huyết đã hợp lực niệm chú ngữ phong ấn cấm địa. Từ không trung vô tận, ý chí của vô số vị đại thần vang lên, hợp lại thành một âm thanh như sấm rền, oanh động đất trời, chấn động vạn vật. Huyền Thanh Thánh Chủ, không thể! Không một chút nao núng, Huyền Thanh ngẩng cao đầu nhìn lên vòm trời huyết sắc. Thanh âm của chàng sắc bén như một thanh thần kiếm, xé toạc tầng mây. Ý ta đã quyết. Vừa dứt lời, toàn thân Huyền Thanh phát ra hào quang vô lượng. Một vòng thái cực, trên đỏ dưới xanh lam, trong nháy mắt bạo bọc lấy chàng và 4 đồng tử. 2 thanh kiếm âm dương cắm trên vai chàng bỗng biến hóa kỳ ảo, đồng thời hóa thành một hắc long và một bạch long gầm thét vút lên, hung hạn chém thẳng vào tấm lưới huyết sắc phong ấn. Huyền Thanh gầm lên một tiếng uy chấn càn khôn. Mở! Một tiếng sấm kinh thiên động địa bùng nổ, sóng âm chấn động hàng hà sa số các thế giới bên trong pháp giới. Lưới phong ấn vỡ vụn. Mượn khí thế của điện quang chiếp giật đấy, quả cầu thái cực đỏ và xanh lam tiến vọt vào bên trong liên hoa trì, hóa thành 5 đạo ánh sáng. Chỉ trong một khoảnh khắc vô cùng ngắn ngủi, ánh sáng hòa vào 5 đóa pháp liên huy hoàng, và rồi tất cả biến mất không để lại một dấu vết. Hư không bao la, bầu trời pháp giới trở lại vẻ tĩnh mịch uy nghiêm vốn có, không còn bóng dáng Huyền Thành, không còn 4 tiểu đồng tử, cũng không còn đóa pháp liên nào trong ao nước. Giữa thời không to lớn vô hạn, nay chỉ còn sót lại sự kinh ngạc và những tiếng tán thán của chúng thần, vẫn đang âm vang chuyển đi khắp thập phương. Những ân oán nơi pháp giới khép lại tại đây, để rồi mở ra một bánh xe vận mệnh mới nơi trần thế. Kỷ nguyên của nhân gian chính thức mở ra trong chương 1, Vấn đạo. Phần 1, Vạn ngọn đèn dưới chân núi Nga Mi. Cơ duyên ngàn năm, nay mới thực sự bắt đầu.